Trang giữa Đồng Bưng đây. Có ai muốn nghe một câu chuyện nhỏ mà có thể thay đổi cách nghĩ không? Nào, cùng Sen bắt đầu nhé. Chúng ta đốt lửa đi. Cứ để đó cho tớ. Tớ có đồ nghề đây. Lạnh run quá. Đừng lo, chúng ta có lá khô rồi. Đốt lên thôi. Hoan hô, chúng ta làm được rồi. Tuyệt quá. Hồi đó, chúng tôi phải tự tạo ra hơi ấm. Chúng tôi buộc phải như vậy. Trời lạnh lắm. Cái lạnh chỉ là một ký ức, nhưng sự ấm áp cũng vậy. Cơn gió đầu mùa như thằng nhóc mới nhổ giò, bể tiếng, vì mê cô bé nhà bên mà ngày mấy bận rón rén, lơ ngơ ngó vào căn nhà ngói âm dương được truyền đời. Nơi ông hai luôn tự hào không cần máy lạnh cũng mát hết bộ đồ lòng. Rồi như dạn dĩ hơn vì quen chỗ, ấm hơi nó khẽ khàng luồn vào tấm áo mong manh, mơn trớn cơ thể còm nhom đang co ro trên bộ ngựa lên nước bóng láng, không hột bụi. Một phần do thằng Nhân chà lết quết sảm, một phần ông hai ngoại nó khi thì nùi lao, khi thì chổi cùng lông gà lao, phủi tối ngày. Bản thân cái quần đùi xoăn cón không đủ làm ấm khu vực mà nó đảm nhận, nói chi đến chuyện chống chọi với vị khách đầu mùa. Gần Noel nữa rồi, ông hai ngửa cổ nhả một chùm khối thuốc rê đặc quánh. Gió Bắc, không lãnh kinh hoàng, không mát dịu êm, kiểu cái rét đầu đông khăn em bay hiu hiu gió lạnh. Ở cái xứ chỉ có hai mùa mưa nắng quê tôi, thì sự xuất hiện của cô nàng lạnh lùng này chỉ có vai trò đánh dấu cho một mốc thời gian kèm theo một số ký ức tuổi thơ của một lớp người nào đó. Bởi chỉ cần nàng bất xuất hiện rồi vội dục qua cửa sổ thì y như là chúng tôi đều biết nàng Xuân đã gần đến bên hiên nhà. Thằng Nhân lạ lắm nghe, thời tuổi tôi, ông bà hay đặt tên cho con cháu mình xấu quắc, kiểu như thằng Tèo, con Mén, gọi là tên cúng cơm, cốt để dễ nuôi. Còn bây giờ tên của nhóc nào cũng kêu hơn tiếng chuông của ông bán cà lem vọng vang đầu xóm. Nào là Đại Nhân, Quân Dương, nghe lạ quá. Bật dậy chạy ù ra cây trứng cá góc giường, nơi đám choi choi chờ từ hồi nào. Đống lá đủ các loại được gom sẵn. Thằng nào cũng phong phanh, chúng nó có nghèo khổ gì cho cam, toàn con cầu con khẩn. Nhất là thằng Quân Dương, tay cầm cái hộp quẹt Zippo người ta tặng ba nó nói: má tao kêu mặc áo ấm, nhưng ra đây hơ lửa khoái hơn. Làn khói mỏng manh, yếu ớt, ngập ngừng len lỏi qua những kẽ lá rụng đêm qua còn đọng mùi sương sớm. Được tiếp sức bởi những cái phùng mang trợn mắt, chỏng đít thổi phù phù. Đỏ mặt, tía tai, áo quần lem luốc, vậy mà đứa nào đứa nấy hào hứng đợi chờ. Và rồi như bầu máu nóng của tuổi trẻ, ngọn lửa bùng lên, lũ nhóc reo hò. Có đứa quơ tay như muốn ôm ngọn lửa vào lòng. Thằng Thiện Lương còn quay lại chu cái đít vào đống lửa, lắc qua lắc lại, làm cả đám cười ngặt nghẽo vang cả góc trời. Nhìn lại đám con tôi còn cuộn mình trong cái mền dày cui, buồn, chán.
Cũng không trách tụi nó, chúng sống trong một không gian khác hẳn. Lạnh thì mặc thêm áo ấm, tụ tập theo tụi nó mồ hôi, mồ kê, hôi khói, dơ đồ, bệnh ai lo. Những câu tụng của mẹ chúng nó lúc nào cũng gian gian như người mộ đạo mở kinh nghe suốt ngày không ngộ mới lạ. Lạnh thì uống chén nước mắm hết lạnh liền. Tiếng ông nội tôi văng vẳng đâu đây khi tôi đánh bù cạp, co rút người đến mức có thể trên mũi xuồng. Mọi người đang cười đùa dưới làn nước lạnh như nước đá, liền tai quăng chuyền từng nhánh trà trong một buổi sáng trên sông Cái, thách thức cả cô nàng bất băng giá. Thỉnh thoảng họ tạt những bụng nước sắc lạnh như những ngọn giáo về phía tôi. Nhảy thí xuống là hết lạnh hà. Có thể nhờ chén nước mắm của ông nội, những lời khích tướng, những con cá nhảy loạn cào cào khi căn nhà trú ẩn đã bị người ta giải tỏa. Hay cũng có thể vì ông mặt trời giáng mây nhìn xuống tiếp sức tôi chiến đấu với cô Bắc băng giá, nên tôi nhảy xuống nước. Đó, thấy ông, lạnh đâu. Nội tôi 70 tuổi, mình trần dạm dở, đầu quấn chiếc khăn rằn như chàng Lực Điền tuổi đôi mươi xứ Bưng Biền. Bẻ sừng trâu, đâm sấu, bắt trăng, đuổi cọp, đang tận hưởng những tháng ngày bình yên và hạnh phúc đơn giản qua làn khói thuốc rê lãng đãng. Giờ tôi 60, nhưng mỗi khi nàng bớt lạnh lùng liếc qua cửa sổ là những ký ức xưa lại cuồn cuộn tràn về. Nó lạnh, nó đau, nó nhớ đến cồn cào. Tôi không cố tình trông đợi nàng bớt, nhưng nếu không có nàng thì lấy đâu nàng xuân đến. Lấy cớ gì tụi nhỏ hơ lửa bên đống lá góc giường? Lấy cớ gì tôi đủ can đảm nhảy xuống dòng nước lạnh giá chỉ để thể hiện, chỉ để tận tay rờ từng con cá trong đống chà? Lấy cớ gì mặc thêm áo ấm, chở con gái long nhong ngoài đường chơi Noel dù tôi không phải là con chiên ngoan đạo? Lấy cớ gì, tuổi thơ ơi, những mùa gió bấc? Mùa gió bấc 2025, NQT Sen Cảm ơn Women. rất nhiều vì đã xem hết video. Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận. Sen luôn mong được lắng nghe. Đăng ký kênh để đồng hành cùng Sen nha.